Legend. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel Đi Đàm Đú Đi. Mình là Linh và hôm nay là thứ 6 ngày 13 tháng 3 năm 2020. Mình quyết định sẽ bay về Việt Nam. Việc quay ở những nơi công cộng nên chất lượng âm thanh của video sẽ không được như mong muốn. Các bạn thông cảm cho mình nhé. Và chuyến bay của mình ngày hôm nay sẽ kéo dài 10 tiếng. Các bạn hãy cùng xem mình sẽ làm gì trong 10 tiếng tiếp theo trên chuyến bay này nhé. Let's get! Đi đám đú đi. Mọi người ơi, mình đang ở sân bay Frankfurt mà chả có ai hết. Hôm nay siêu vắng ý, vắng hơn rất nhiều so với mọi khi luôn ý. Không một bóng người luôn. NANI?! Thôi ít nhất là mình sẽ được về nhà tránh dịch các bạn ạ. Ở bên này sợ lắm. 15 minutes later. Mình đã vào được khu vực chờ chuẩn bị lên máy bay. Và ở đây thì họ chia khu vực chờ ra làm nhiều khu khác nhau. Và ở chỗ mình ngồi thì chỉ có khoảng 9 đến 10 người thôi. Và mọi người đều ngồi cách xa nhau như này. Mình vừa thay găng tay và khẩu trang mới sau khi hoàn tất toàn bộ các quá trình xuất cảnh. Thực chất thì quyết định bay về của mình cũng không phải là một quyết định bồng bột ý. Và ở cuối video mình sẽ giải thích rõ hơn, nên các bạn đừng vội ném đá mình nhé. Tại thời điểm mình bay thì lệnh cách ly tập trung vẫn chưa được áp dụng. Tuy nhiên mình vẫn sẽ tự cách ly bản thân trong vòng 14 ngày tại nhà. Rồi giờ mình chuẩn bị lên máy bay đây. Hẹn gặp lại các bạn trên máy bay nha. Đi đám đú đi. Việc đầu tiên mình cần làm khi đặt mông xuống chỗ ngồi là lau toàn bộ khu vực sinh hoạt của mình trong vòng 10 tiếng tiếp theo. Mình đã thủ sẵn một gói giấy ướt chỉ để chờ giây phút này và hành động thôi. Các bạn khi sử dụng phương tiện công cộng cũng hãy đem theo trong mình một gói giấy ướt như này nhé, bởi vì nó cực kỳ hữu dụng luôn ý. Ngoài ra khi check in máy bay mình cũng đã tự chọn chỗ ngồi ở cuối và cạnh cửa sổ, vừa để hạn chế số người tiếp xúc nhất có thể, mà vừa có thể ngả lưng ghế mà không làm phiền tới ai, he he. Các bạn đừng quên lau cả cửa sổ và tay vịn cạnh mình nữa nhé. Bởi vì khi đi ngủ mình sẽ ngả nghiêng ấy, mà động vào là không tốt rồi. Để chắc ăn thì mình đổ cả nước rửa tay khô và giấy ướt lau cho sạch. Rồi cả chuyến bay mình cũng sẽ đeo khẩu trang và găng tay bảo vệ bản thân nữa. Sau khi hoàn tất việc lau dọn và thay găng tay thì mình nhận ra rằng dãy ghế mình chọn không có một ai ngồi. Ôi may mắn thực sự các bạn ơi. Vậy là tạm yên tâm phần nào rồi. Thôi máy bay sắp ra đường băng rồi, chuẩn bị về với tổ quốc thôi. Yay! Việc mình rất thích làm khi lên máy bay đó chính là xem phim. Một phần là vì không có gì để làm, nhưng mình thấy xem phim trên máy bay cực tập trung và mình hiểu phim hơn rất nhiều ấy. Thế nên là nhiều lúc mình còn để dành mấy phim hot để sau xem trên máy bay luôn ấy. Ngồi ở mông rồi thì mình được phát quyển menu đồ ăn, yay! Chuyến bay của mình thì xuất phát lúc 13 giờ 55 tại Frankfurt và sẽ hạ cánh ở Nội Bài vào khoảng 6 giờ sáng hôm sau ấy. Vì vậy nên là mình được ăn 2 bữa là bữa trưa và bữa sáng. Để mình cho các bạn nhìn qua xem hôm nay mình đã ăn cái gì nhá. Trong suốt chuyến bay, nếu như thực khách đang cảm thấy không khỏe là sốt, ho, viêm họng hoặc khó thở, xin thực khách đừng vui lòng thông báo cho thành viên phi hành đoàn ngay lúc này. Tại sân bay đến, khi máy bay dừng lại, thực khách vui lòng không di chuyển hoặc yên tĩnh vị trí cho đến khi cơ quan y tế hoàn tất các thủ tục liên quan. Chúng tôi cảm ơn sự hợp tác của mình. Không biết mình quay thế này các bạn có nhìn thấy không, nhưng mà thực ra chuyến bay của mình cũng khá là vắng theo như mình thấy. Và thật may mắn là hai ghế bên cạnh mình vẫn không có ai ngồi, yeah! Sau khi quyết định món ăn thì mình quay trở lại với công việc xem phim. Và mình quyết định xem Frozen 2 bởi vì đợt trước chưa kịp xem. Đợt công chiếu Frozen 2 thì vài bạn bè mình ở bên Đức cũng đã đi xem rồi, còn mình thì chưa. Với lại có một nhược điểm khi xem phim bên Đức là họ sẽ thuyết minh toàn bộ bằng tiếng Đức ấy. Còn lịch chiếu bản original thì rất là hạn chế. Và nói chung là đây là điểm mà rạp phim Đức mà mình không hề thích một chút nào. Giờ ăn Tết rồi. Nghĩa thay găng tay và thay khẩu trang để ăn đi. Gọi theo suất ăn của Đức. Đây là salad khoai tây, xúc xích, sữa muối.
ăn uống no nê xong thì mình lại quay lại với công việc dọn dẹp và khử khuẩn. Và lên máy bay thì mình có đem theo một gói đựng chất lỏng, hay mình tự đặt tên nó là survival kit, gồm mấy thứ thiết yếu khi bay ấy. Lần bay nào thì mình cũng vác theo nó, nhưng lần này thì có thêm lọ nước rửa tay không thể thiếu trong mùa đại dịch này được. Thôi, bây giờ mình sẽ lau dọn và đeo khẩu trang cũng như thay găng tay mới nhé. Để cho chắc thì mình bôi luôn cả nước rửa tay khô lên găng tay luôn. Cũng không biết là có gì hơn không, nhưng mà có còn hơn không đúng không các bạn? Và vâng, công việc lau dọn của mình lại được tiếp tục một lần nữa. Lần này mình sẽ lau bàn ăn mình vừa ăn này, và mình chú ý lau cửa sổ hơn, bởi vì để tránh đang xem phim thì lăn ra ngủ lúc nào không biết, he he. Và xong. Người ta vẫn thường nói căng cơ bụng thì trùng cơ mắt, và quả nhiên là rất đúng với những đứa lười như mình. Lần đầu tiên đi máy bay, hai cái bên cạnh mình đều trống như này, thật là may mắn, siêu may mắn luôn ý. Và vì vậy mình tận dụng cả 3 ghế làm chỗ ngủ luôn. Nhưng chưa hết mình phải xếp lại mọi thứ đã. Vì mình có đem theo áo khoác lên máy bay, với cả cũng hạn chế dùng đồ chung trong đợt dịch ấy, thế nên là mình quyết định đắp áo đi ngủ. Ngoài ra thì mình phải chặn một cái chăn ở dưới chân để không đạp ra ngoài, kẻo đá vào ai đi qua đi lại. Ok, chăn ấm để êm, sẵn sàng đi ngủ. Bây giờ mình đi nạp năng lượng đây nha các bạn. Mình đang ngủ thì mình gọi dậy một cái gì an toàn thôi. Đấy, có không thời tiết xấu thì không sao, sẽ sớm ngủ tiếp tục ngủ. Sáng rồi, đến giờ ăn tiếp rồi các bạn ơi. Thực ra mình định đi đánh răng nhưng thấy người ra người vào toilet hơi nhiều nên cũng sợ ấy. Thôi đánh sống bẩn nha, tặng cả cao su rồi đợi về nhà đánh răng vậy. Đây là bữa sáng của mình, ta-da. Bởi vì buổi sáng mình thích ăn đồ ngọt hơn ấy, thế nên là mình đã quyết định chọn suất pancake. Đây là hoa quả này, bánh mì, một hộp pancake. Đợi tí, rửa tay không ra, hi hi. Đây, hộp pancake như này có mứt ở trên nữa. Và một hộp sữa chua. Mời các bạn nha. Máy bay rồi các bạn ơi, sướng quá, về đến Hà Nội rồi. Let's go. Hello Việt Nam, mình đã về, sướng quá. Tự do rồi. Chào các bạn, hôm nay đã là ngày 28 tháng 3 rồi, là ngày cuối cùng trong chuỗi ngày 14 ngày cách ly của mình tại nhà. Và như ở đầu video mình đã nói rồi rằng là chuyến bay của mình là chuyến bay cuối cùng từ châu Âu về mà không phải đi cách ly tập trung. Tuy nhiên là khi cách ly tại nhà thì mình cũng phải chịu sự giám sát rất chặt chẽ của công an cũng như là Bộ Y tế phường. Và dành cho những bạn nào tò mò thì ngay ngày đầu tiên khi mà mình về đến nhà ấy, thì công an đã gọi điện cho bố mẹ mình và là mình phải nghiêm túc chấp hành việc cách ly tại nhà này. Và đồng thời là ngay trong ngày hôm đó thì y tế phường có tới nhà mình để đưa giấy cam kết cách ly cũng như là một tờ giấy họ gọi là kiểu kiểm tra thân nhiệt ấy. Thì mỗi ngày sáng chiều mình đều phải đo thân nhiệt và ghi vào tờ giấy đấy để nộp cho họ vào ngày cuối cùng. Ngoài ra thì khi mà cách ly được vài ngày thì mình có được y tế phường gọi đến trạm để xét nghiệm và mình nhận kết quả âm tính. Và cũng thật may mắn là sau 14 ngày thì mình vẫn rất là khỏe mạnh. Ok, quay trở lại với vấn đề rằng là dạo gần đây mình nghe thấy rất nhiều bạn ở Việt Nam có trách móc các bạn du học sinh về nước làm gánh nặng cho Tổ quốc ấy. Thì thực ra mình cũng suy nghĩ khá là nhiều về vấn đề này và cũng khá là ăn năn về nó. Tuy nhiên là cái ngày mà mình bay về thì cái thực trạng mà du học sinh bay về nước để trốn dịch ấy thì nó vẫn chưa thực sự là nhiều.
Và cái lý do chính mà mình bay về thì cũng đúng là về chống dịch, nhưng mà mình cũng có nhiều yếu tố đằng sau và mình muốn giải thích kỹ hơn về việc bọn mình thì đã hoàn thành kỳ học đầu tiên và bước vào kỳ nghỉ hè từ cuối tháng 2 rồi. Lúc đó thì bố mẹ mình cũng có hỏi là tại sao con không về, thì lúc đó mình đã giữ quan điểm là mình sẽ ở lại để đi làm thêm. Tuy nhiên là công việc làm thêm của mình cũng không được suôn sẻ cho lắm, vì vậy nên là thời gian ở Đức mình cũng không có làm gì hết. Khi mà dịch Covid bắt đầu bùng lên tại Đức, khi mà chỉ có 1-2 người đầu tiên bị nhiễm ấy, thì mình đã rất là sợ rồi và mình quyết định là mình sẽ rú ở trong nhà. Tuy nhiên là nhà của mình lại là nhà share 4 người, vì vậy nên là 3 người còn lại vẫn tiếp tục phải đi thi cũng như là đi làm. Vậy mình không thể đảm bảo được là ở trong nhà mình có an toàn hay không ấy. Ngoài ra thì ở nhà một thời gian xong thì lương thực cũng cạn kiệt này, đồ đạc cũng hết. Thế nên là mình bắt buộc phải ra đường để đi mua. Và ở bên Đức thì họ rất là chủ quan, họ không có đeo khẩu trang gì đâu. Vì vậy nên là ra đường cũng rất là sợ. Đấy, từ cái lúc mà mình thấy ở bên Đức họ không có biện pháp phòng trừ nào ngoài việc là không bắt tay ấy, thì mình đã bắt đầu sợ rồi và mình quyết định là mình muốn đặt vé về Việt Nam. Tuy nhiên là mình vẫn do dự và thời gian tiếp theo mình có ở nhà chỉ kiểu update thông tin xem là tình hình ở bên Đức thế nào, thì bắt đầu thấy con số người bị nhiễm bắt đầu gia tăng. Và ngoài ra là có rất nhiều trường hợp những anh chị ở bên Đức bị kỳ thị hoặc là bị đánh đập bởi những người nước ngoài ấy. Thế nên là mình rất là lo lắng. Một vấn đề nữa là mình đã suy nghĩ rằng là giả dụ trong trường hợp mà đã bị nhiễm rồi mà vào viện chữa trị ở bên Đức thì khoản chi phí mình phải chi rất là lớn. Và điều này cũng là một trở ngại rất lớn cho du học sinh, kể cả khi bạn đã có bảo hiểm rồi ấy. Thế nên là điều đấy lại càng củng cố suy nghĩ cho mình rằng là mình nên về Việt Nam vào thời điểm đó. Và đấy, cái thời gian mình ru rú trong nhà thì ngày nào mình cũng đọc báo. Và mình thấy rằng là tình hình ở Đức đang rất là mất kiểm soát, bởi vì mình rất sợ. Ngoài ra thì mình cũng ngồi xem vé máy bay và mình cảm thấy cũng khá là hợp lý để mình có thể về. Vì vậy nên là mình đã quyết định gọi cho bố mẹ và biết rằng bố mẹ cũng rất là lo cho mình ở bên này, và bố mẹ khuyên là mình nên về. Từ khi về Việt Nam thì mình cảm thấy là sức khỏe của mình cũng được đảm bảo hơn và tinh thần cũng được ổn định hơn rất là nhiều. Và qua đây thì mình mong là các bạn ở Việt Nam có thể thông cảm hơn cho những du học sinh chúng mình, rằng là chúng mình ai cũng có một câu chuyện riêng đằng sau quyết định về Việt Nam này, và quyết định này không phải là một quyết định đường đột ý. Tính đến thời điểm hiện nay thì dịch bệnh đã lây lan rất mạnh rồi, và mình nghĩ rằng các bạn du học sinh cũng đã có những quyết định của riêng họ. Vì vậy mình chỉ mong rằng là tất cả các bạn đều có thể giữ sức khỏe và chúng ta có thể đẩy lùi đại dịch này càng nhanh càng tốt nhé. Ok, video này mình xin phép được kết thúc tại đây. Và nếu như các bạn thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh của chúng mình. Và chúng mình hứa hẹn sẽ đưa đến thật nhiều nội dung thú vị cho những video lần sau nhé. Ok, giờ thì bye bye.